Hello, xin chào chào mừng mọi người đã đến với kênh YouTube của mình. Sau gần 3 tuần bị đau họng và không thể quay được một cái video mà ngồi nói chuyện quá lâu thì hôm nay mình đã quay lại rồi đây. Và đợt vừa rồi thì mình có mở lại xem các cái video cũ của mình thì mình nhận ra là một trong những cái chủ đề mà được nhiều người quan tâm, nhận được nhiều những cái lượt tương tác, nhiều lượt like nhất ở trên kênh của mình, đấy là những cái video mà mình nói về các cái chất liệu và được một vài các nhà mốt nổi tiếng lựa chọn để làm nên những chiếc túi của họ. Thì hôm nay mình sẽ lại tiếp tục với chủ đề đấy. Và hai nhân vật chính của ngày hôm nay thì sẽ gồm có là chất liệu da Empreinte của Louis Vuitton. Mình có ở đây chiếc túi Speedy Bandolier size 20. Và nhân vật chính thứ hai mình muốn đem ra so sánh thì đấy chính là chất liệu da của nhà Marc Jacobs. Và chiếc túi mình có ở đây thì là chiếc túi The Tote Bag size medium. Mình nhớ ngày xưa cái size này gọi là size small, nhưng mà họ mới sau khi mà ra được một vài những cái size nhỏ hơn ý, thì họ đã đổi lại đây là size medium. Đầu tiên thì mình sẽ giải thích lý do tại sao mà mình lại lựa chọn hai cái chiếc túi này, hai cái loại da này để đem ra so sánh, đúng không? Mình đã từng làm một cái video về một vài những cái loại da sần mà được Chanel này, Hermes này và YSL lựa chọn rồi, thì mình sẽ để link ở phía trên này cũng như là ở dưới phần description box cho mọi người cùng tham khảo nhé. Thì hai cái loại da này cũng tương tự với lại cả cái video mà mình làm trước đây ấy, thì đều là các loại da sần, và cái đặc điểm của nó ấy là những cái hạt, những cái vân sần ở trên da là đều được dập lên, được in lên. Nó khác với lại cả Hermes Togo hay là Clement, mình cũng đã từng làm video luôn rồi, là cái chất liệu da sần đấy, những cái hạt, những cái vết vân ở trên da là tự nhiên qua cái quá trình tumble process thì nó được làm nổi bật lên tất cả những cái hạt, những cái vệt đấy. Thì với những cái túi như thế này, như là da Empreinte của nhà Louis Vuitton hay là cái chất liệu da của nhà Marc Jacobs, thì tất cả những cái vân này là đều được in lên. Mọi người hiểu nôm na là nó có một cái khuôn và nó cứ thế nó dập lên trên bề mặt của da thôi. Và cái sự khác nhau của hai cái loại da ngày hôm nay mà mình lựa chọn để nói đến ý, với lại cả những cái loại da mà mình đã từng đề cập ở video lần trước là gì? Thì đây, với da Empreinte của nhà Louis Vuitton thì mọi người có thể nhìn thấy ở trong túi này thì mình vẫn đang có để kiểu tissue paper rồi kiểu các cái loại ấy để nói chung là để nhồi vào phía trong ấy để cho túi không bị mất form. Nhưng mọi người có thể thấy này, khi mà mình cầm ở trên tay rồi mình có kiểu như là bóp nhẹ, cái túi nó có cái độ mềm và cái da ấy nó có một cái độ gọi là nó có một cái độ phồng ấy, cảm giác nó khá là thật tay. Đây là Louis Vuitton nhá, và đối với lại cả Marc Jacobs cũng thế, ở trong này cũng đây đấy hự kiểu giấy để nhồi ấy. Nhưng mà này mọi người nhìn này, kiểu khi mà sờ ấy đấy, nó có một cái độ mềm mại và cái độ đàn hồi nhất định. Trong khi đó với lại cả những cái loại da như là Chanel Caviar chẳng hạn thì nó cũng có mềm nhưng mà nó vẫn nói như nào ta, nó sẽ hơi cứng hơn một chút. Đương nhiên ý là mình hiểu là với những cái ví nhỏ nhỏ như thế này, hay là với những cái mẫu túi của Chanel chẳng hạn đi, ví dụ như là Chanel Classic Flap chẳng hạn, thì với cái chất liệu da Caviar cộng với lại cả cái form dáng của chiếc túi, cái cách mà họ tạo nên cái túi, chọn lựa một cái form dáng nó rất là cứng cáp, có rất là nhiều những cái đường khâu, đường viền hình quả trám này, hay là kiểu chevron như thế này, như cái ví của YSL chẳng hạn, thì nó cũng sẽ làm cho cái cảm nhận của mình ở phía trên bề mặt của những cái món đồ này cái cảm nhận bề mặt da ấy nó sẽ cứng cáp hơn, chứ nó sẽ không được mềm như là những cái túi, những cái món đồ mà có cái form dáng tạm gọi là nó mềm mại hơn một chút. Tuy nhiên ý, thì kể cả là đối với bản thân mình, cụ thể như là với Chanel chẳng hạn, mình đã từng có những cái cơ hội được thử, được sờ vào những cái túi hay là những cái món đồ khác của Chanel bằng chất liệu Caviar mà nó có những cái form dáng khác. Nó kể cả là với những cái túi thốt và nó không gọi là nó mềm mại hơn một chút đi, nó ít structure hơn, nó ít cái form của nó ít cứng cáp hơn, thì cái chất liệu da ấy
caviar ấy, nó vẫn tạo một cái cảm giác nó sờ nó cứng tay, nó không được thật da bằng. Và kể cả là với hai cái chất liệu da này mà hôm nay mình muốn mang ra so sánh ý, thì phải nói thật là do cái vân dập của Marc Jacobs họ lựa chọn ý, nó không quá sâu. Cái đường vân, các cái hạt ấy, nó khá là nông ở trên bề mặt của da, cho nên là khi mà sờ vào ấy, cái cảm nhận mọi người sẽ cảm thấy là nó mềm hơn, nó thật tay hơn, nó giống như là một cái miếng da mà có vân sần tự nhiên qua cái tumble process hơn là với cái chất liệu Ompreon của Louis Vuitton. Cái này kiểu kể cả là khi mà sờ hay là thậm chí là nhìn thôi ở trên bề mặt ấy, là do các cái vân này họ làm, họ chọn các cái vân khá là nhỏ ấy, nên là sờ vào cảm nhận nó vẫn sẽ có một cái gì đấy nó hơi giả giả một chút. Mặc dù là bản thân cái túi khi mà cầm ấy thì khá là thích tay nha. Và đấy chính là lý do mình cũng đã từng chia sẻ rồi, có rất nhiều người sẽ không thích các cái loại da sần và dập vân như thế này đâu, vì là cái cảm nhận bề mặt của nó không được thật cho lắm, nó hơi có một cái gì đấy nó hơi nhựa nhựa. Ở đây thì mình có lấy ra chiếc túi Hermes Evelyn của mình, làm bằng chất liệu da Clemence. Cũng là một chất liệu da sần, thì nhưng mà nó khác ở chỗ là những cái hạt, những cái vân ở trên da này thì là hoàn toàn tự nhiên. Nó được làm nổi bật lên từ trên cái bề mặt da qua một cái quá trình gọi là tumble process. Mình cũng đã có nói qua về cái quá trình này, cũng như là so sánh da Clemence và da Togo của nhà Hermes ở trong một cái video ngày xưa rồi. Mình cũng sẽ để link ở phía trên này và ở dưới phần description box nhé. Thì mọi người có thể thấy này, với một cái da gọi là có cái độ sần, những cái hạt này tự nhiên ấy, thì nó sẽ vẫn giữ được cái độ mềm mại của da, sờ nó rất là thật tay. Khi mà mọi người gọi là nôm na là kiểu uốn éo sờ đắn cái túi như thế này thì sẽ thấy là nó mềm này, nó có một cái độ xốp và da nó có một cái độ đàn hồi nhất định. Thì với rất là nhiều các cái loại da mà được dập vân kiểu như thế này, hay thậm chí là đây cũng là một cái chất liệu của nhà Hermes đi, là da Epsom ấy, thì nó sẽ không được mềm mại bằng cái cảm giác khi mà mọi người sờ lên ý, nó sẽ không được thật bằng. Đấy là cảm nhận của cá nhân mình là như thế. Và chính vì vậy nên là mình đánh giá rất là cao cái da này của Marc Jacobs nhá. Vì cái cảm nhận khi mà mình sờ lại nó rất giống nhau luôn, nó rất là giống với lại cả một cái miếng da sần tự nhiên như thế này luôn. Phải nói thật là mình đã phải tìm hiểu khá là kỹ thì mình mới biết được là đây là một cái da gọi là được in dập lên ý. Chứ còn ban đầu khi mà lúc mới nhận cái túi này, đương nhiên là lúc đấy thì cũng gọi là thiếu kinh nghiệm và cũng chưa có tìm hiểu quá nhiều ấy, thì mình đã nghĩ đây là kiểu các cái da sần tự nhiên luôn ấy. Và đối với lại cả hai em túi nhân vật chính của ngày hôm nay thì ngoài cái việc là đều là da sần được dập vân này, rồi cái da nó có cái độ mềm, cái độ phồng mà mình rất là thích này, thì bản thân cái chất liệu của cái miếng da ở phía dưới, tất cả những cái hạt, những cái dập này mình đánh giá là chất lượng cũng rất là cao luôn. Mình đã sử dụng cái nó giống như cái kính lúp như thế này để mình có thể soi, và mình sẽ để chèn cái video cho mọi người xem ở đây. Cả hai cái chất liệu da này thì mình thấy đều là full grain leather. Bản thân ở trên website của Marc Jacobs thì họ cũng ghi rất là rõ ràng là họ sử dụng full grain leather. Còn đối với lại cả da Empreon của Louis Vuitton thì họ không ghi. Thế nhưng mà khi mà mình soi lên ý, thì như mình đã từng chia sẻ ở cái video lần trước mà mình soi của Chanel chẳng hạn ý, thì nó đều là da có cái loại chất lượng tốt nhất. Full grain leather nghĩa là da mà nguyên bản, hoàn toàn tự nhiên, sau khi mà họ lấy được một cái miếng da tạm gọi là chưa qua một cái quá trình xử lý gì đi, thì không có bất cứ một cái quá trình gọi là phải cạo bớt hay là phải sen bớt cái bề mặt. Những cái miếng da gần như là hoàn hảo, rất là ít những cái vết sẹo hay là vết chảy xước ấy, và họ dập thẳng lên phía trên luôn, nên là khi mà zoom lên thì mọi người có thể nhìn thấy được cả lỗ chân lông. Thì đấy là những cái miếng da mà gọi là nó sẽ dày dặn nhất, nó sẽ có chất lượng cao nhất và tốt nhất. Thì cả hai thương hiệu này đều sử dụng full grain leather nhá. Bây giờ thì mình sẽ cùng bàn đến ưu điểm của cái loại da sần dập vân như thế này nhá. Mà cụ thể là da Empreon của Louis Vuitton hay là da của nhà Marc Jacobs. Thì ưu điểm đầu tiên, ưu điểm lớn nhất của cái loại da này đấy chính là độ bền của nó. Kể cả là với những cái loại da mà
có những cái hạt sần tự nhiên như thế này, hay là những cái loại da được dập vân như thế này, rồi như này nữa chẳng hạn, cực kỳ là bền luôn. Một cái miếng da, một cái túi mà làm bằng chất liệu da sần ý, thì mọi người có thể thoải mái ngón tay sượt qua, không có vấn đề gì hết. Đeo túi đi mà chẳng may có va đập rất là nhẹ nhàng, cũng gần như là rất là khó để có thể bị cháy xước. Và đương nhiên là nếu mà chỉ đơn giản là đeo ở trên người ấy, thì những cái ma sát, những cái va quệt với bản thân cơ thể hay là với quần áo của mọi người ấy, cũng rất là khó để tạo nên những cái vết ở trên những cái túi như thế này. Chính vì thế nên là những cái túi này được rất là nhiều người ưa chuộng, vì là dùng thì rất là bền và giữ được cái độ mới rất là lâu. Trong khi đấy, nếu mà mọi người với một cái chất liệu da mà da smooth leather, da bóng, hay là cái da mà kiểu nó mịn như là kiểu lamb skin chẳng hạn ấy, thì chỉ cần không cẩn thận một chút thôi, va quẹt một tí thôi, thì nó có thể tạo nên một cái vết cháy xước, dù là rất nhẹ nhưng mà lại rất là dễ nhìn nha. Ưu điểm thứ hai mà nó rất là đặc biệt với lại cả cái loại da dập vân ấy, thì đấy là vì nó được sử dụng một cái khuôn có sẵn, cho nên là những cái hạt, những cái vân da ấy, nhìn chung nó sẽ rất là đều ở khắp cái bề mặt của túi hay của ví hay bất cứ một cái món đồ nào mà sử dụng cái chất liệu da này. Mọi người sẽ thấy là cái da của nó nhìn nó rất là đều đặn luôn. Nó sẽ không bị hạt to, hạt nhỏ, và nó gần như là sẽ không bị những cái đường vân kiểu chạy dọc ở trên túi. Da Hermes Togo chẳng hạn, mình đã từng chia sẻ ấy, thì sẽ có những cái món đồ mọi người sẽ nhìn thấy là nó có những cái vân nó cứ chạy dọc ở trên thân túi, thì đấy là một cái vân rất là tự nhiên của da thôi. Sau cái quá trình trong một process thì nó tạo nên những cái đường vân tự nhiên đấy. Thế nhưng mà có những người thì lại không thích những cái vân như vậy, họ sẽ cố gắng tìm một cái túi mà hoàn toàn không có vân như thế. Và một trong những cái phương án mà mọi người có thể nghĩ đến thì đấy là chọn luôn một cái loại da mà được dập vân như thế này luôn, đảm bảo là đều đẹp, hạt da sẽ đều tăm tắp luôn, từ đầu đến cuối, từ trong ra ngoài luôn. Và cái ưu điểm thứ ba của cái loại da được dập vân lên như thế này thì đấy chính là khi mà tất cả những cái miếng da như thế này trải qua cái quy trình để được in, được dập khuôn lên ý, thì lúc nào ở trên bề mặt nó cũng sẽ để lại một cái lớp, như là một cái lớp coating, một cái lớp bảo vệ ấy. Tùy vào từng nhãn hàng, tùy vào cái cách mà họ xử lý da, thì cái lớp bảo vệ đấy nó có thể dày mỏng khác nhau. Ví dụ như là chiếc ví này của OSL chẳng hạn, mọi người có thể nhìn thấy là nó sẽ bóng hơn, trông cái da của nó thật sự là trông nó sẽ không thật nhất này. Và sờ lên ý, thì cũng sẽ có thể cảm nhận được rõ cái sự mà nó, nhiều người sẽ bảo là nó hơi nhựa nhựa ấy. Trong khi đấy với chiếc túi Louis Vuitton này hay là với chiếc túi Marc Jacobs này thì cái cảm nhận khi mà sờ lên ý, cái lớp bảo vệ đấy nó sẽ gọi là nó ít hơn một chút, nó mỏng hơn một chút. Cái da trông nó cũng sẽ không có bóng bẩy bằng, thế nhưng mà cái cảm nhận thì sờ mình sẽ thấy nó thật tay hơn. Và chính tất cả những cái lớp bảo vệ đấy, dù dày dù mỏng, dù là bóng nhiều hay là ít, thì nó sẽ giúp làm tăng thêm cái độ bền nữa của chiếc túi như thế này. Khi mà mọi người sử dụng ý, thì sẽ thấy là nó gần như là có thể gọi là water resistant, chống thấm nước. Nghĩa là sao? Nghĩa là nếu mà chẳng may mà mọi người có làm bắn một vài giọt nước, hay là ví dụ mưa nhỏ ấy mà nó hắt vào ấy, thì mọi người ngay lập tức kiểu thấm khô hoặc là kiểu lau chùi đi ấy, thì nó sẽ gần như là sạch và rất là khó để lại những cái dấu vết, vết nước, vết loang hay là kiểu vết ố. Trong khi đấy cũng là da sần, nhưng mà với các cái loại da mà gọi là các cái hạt tự nhiên như thế này này, ở phía trên mà không có những cái lớp bảo vệ ấy, thì chẳng may mà dính nước ấy, thì hoàn toàn có thể để lại những cái vết ố, đặc biệt là với da sáng màu hay là với những cái da tối màu thì nó cũng có thể sẽ bị phồng, bị rộp. Đấy là một cái điều mà embossed laser hay là da dập vân ấy nó sẽ gọi là tối ưu hơn so với lại cả những cái da sần tự nhiên như thế này. Rõ ràng là các cái loại da sần dập vân như này thì có rất là nhiều ưu điểm, nhưng không có nghĩa là nó hoàn hảo. Vẫn có những cái nhược điểm đi kèm. Ví dụ như nhược điểm đầu tiên mà rất là nhiều người than phiền, đấy là cái mình đã nhắc đi nhắc lại ở trong video này cũng như video trước rồi, nó không thật, sờ nó nhựa nhựa. Tùy vào từng nhãn hàng này, tùy vào từng cái món đồ này, thậm chí là cùng một món đồ nhưng nếu mọi người mua vintage, mua đồ cũ, nó cũng sẽ khác với đồ mới này. Chất lượng
ở mỗi một cái mùa, mỗi một season, mỗi một năm họ làm, mỗi một cái khuôn họ sử dụng nó cũng sẽ khác nhau nữa. Sẽ có những món đồ mọi người sờ mọi người sẽ thấy là nó nhựa hơn, sờ cảm thấy nó kiểu khó chịu thật sự. Và còn những cái món đồ thì mọi người sờ mọi người cũng thấy là cũng ok, không vấn đề gì cả. Mình sẽ sẵn sàng đánh đổi cái cảm giác hơi nhựa nhựa đó với lại cái việc là món đồ của mình sẽ được bền và mới lâu thật là lâu. Và một cái nhược điểm thứ hai của cái chất liệu da này, đối với bản thân mình thì mình may trộm vía chưa bao giờ mà mình trải qua cái trải nghiệm đấy. Thế nhưng mà nếu ấy mà mọi người có chẳng may làm chảy xước này, làm rách này, hay là sử dụng không cẩn thận ý, và có làm kiểu bay hoặc là bị mòn những cái hạt vân dập ở trên bề mặt da này, thì mình nghe nói là rất là khó để có thể chữa được cái đấy, hay thậm chí là có những người nói là không thể xử lý lại được luôn. Mọi người có thể gọi là ví dụ phun màu lại nếu mà nó bị nhạt màu này, hay là nếu mà nó bị rách thì mọi người có thể mang đến gọi là các cái chuyên gia, họ có thể kiểu khâu lại và làm lại túi cho mọi người chẳng hạn. Thế nhưng mà những cái hạt, bản thân là những cái hạt ấy, những cái chỗ mà nó đã bị sờn, nó đã bị mất cái hạt đi ấy, thì gần như là không thể khôi phục lại được. Là bởi vì mọi người tưởng tượng nó là dập khuôn lên, mà làm sao mà có thể tìm được một cái khuôn y hệt y xì đúc để có thể dập cho mọi người, mà nhất là ở một cái, ví dụ nó không phải là ở một cái khoảng đủ to ấy, nó sẽ chỉ ở một phần thôi chẳng hạn, thì rất là khó để có thể khôi phục lại được. Và rõ ràng là sau tất cả những gì mình vừa chia sẻ, cả ưu nhược điểm cũng như là cái chất lượng của hai cái loại da này của nhà Louis Vuitton và nhà Marc Jacobs, thì mình chỉ muốn kết luận là mình highly recommend. Nếu mà mọi người có muốn thử trải nghiệm mua những cái món đồ của hai cái nhà mốt này thì hãy thử đi nhá, hãy yên tâm đi. Mình đã sử dụng những chiếc túi này của mình từ 1,5 năm đến 2 năm rồi, và bất kể là mình dùng nhiều đến như thế nào ấy chăng nữa thì cái bề mặt túi gần như là không có một cái vết chảy xước, không có một cái dấu vết gì cả của cái việc mà mình sử dụng. Và mình dùng những cái túi này là dùng hàng ngày, dùng để đi chơi, đi làm luôn ý, và thật sự là rất là bền luôn. Ok, vậy là video lần này của mình sẽ kết thúc ở đây thôi. Hẹn gặp mọi người ở những video lần sau. Bye bye!